Xin chào tất cả các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn cách để cài đặt giờ của đồng hồ bánh xe. Đầu tiên, để cài đặt giờ, chúng ta sẽ nhấn nút A, sau đó nhấn nút T. Phím H dùng để chỉnh giờ và phím M là dùng để chỉnh phút. Để cài đặt báo thức, chúng ta sẽ giữ phím A và tùy chọn giờ báo thức. Sau đó nhấn phím T. Các bạn muốn cho bánh xe quay thì chúng ta sẽ bấm phím A 2 lần và chỉnh về 0. Phía trước của đồng hồ có 2 nút, một cái là chuông của báo thức và một cái là chuông của bánh xe. Phía trên đồng hồ có một cái nút và công dụng của nó là dùng để làm sáng màn hình.